chào em. Em có thể giới thiệu đôi nét về bản thân mình được không? Dạ được. Chào các bạn, mình tên là Sarah, và mình là người Mỹ và đã ở Việt Nam hơn 2 năm rồi. Em bao nhiêu tuổi rồi? Em 26 tuổi và bây giờ mình đang làm ở một trung tâm ngôn ngữ, đang dạy tiếng Anh cho trẻ con và người lớn nữa. Sở thích của em là gì? Em thích âm nhạc. Bên Mỹ là học dạy âm nhạc nên là em thích nghe nhiều kiểu nhạc và cũng thích chơi đàn, chơi kèn và cũng thích coi phim, nhiều loại phim hoạt động, phim hoạt hình. Tại sao em đến Việt Nam? Em đã đến Việt Nam bởi vì 3 năm trước em đã qua đây đi chơi, đi du lịch với những bạn bè từ Mỹ. Rồi xong khi về Mỹ mình đã nhớ Việt Nam, đã nhớ những bạn bè người Việt mình đã gặp ở đây. Mà khi tốt nghiệp đại học thì mình quyết định để quay lại Việt Nam để sống và để làm ở đây. Tại sao em muốn học tiếng Việt? Mình muốn học tiếng Việt bởi vì mình có nhiều bạn ở đây và muốn hiểu sâu về văn hóa của bạn của mình, bởi vì mình cũng đã quyết định để ở Việt Nam lâu nên là mình biết nếu mình muốn có một cuộc sống thú vị, ý nghĩa, mình cần biết nói tiếng Việt như người Việt nói. Em thích điều gì ở Việt Nam? Theo em, Việt Nam có rất là nhiều điều đẹp. Ví dụ như là có nhiều nơi với cảnh rất là đẹp như Đà Lạt, Phan Thiết, Nha Trang. Em chưa đi miền Bắc nhưng mà hy vọng để tới Sapa, Hà Giang để coi, để xem mà bên đó coi gì. Và mình cũng cảm thấy châu Á có nhiều món ăn lạ nhiều ngon, trong đó Việt Nam là có nhiều món ăn ngon hơn và ngon nhất ở trên châu Á. Ví dụ là mình thích bò kho, mình thích là ăn nhiều loại, có nhiều loại xơi bún, phở, tất cả đều ngon. Món ăn ở Việt Nam nó rất là dễ ăn và có vị vừa vừa, không cay lắm, không lạ lắm, nên là rất là ngon. Và cơm tấm là cũng rất là dễ ăn và rất là ngon. Có nhiều quán cà phê ở đây nữa, đó là rất là đặc biệt. Nhiều nước ở châu Á là có rất là ít nước là uống cà phê như Việt Nam. Việt Nam rất là thích cà phê và cũng pha cà phê một kiểu rất là ngon. Nên mình cũng thích điểm đó của văn hóa của người Việt là đi chơi và đi uống cà phê. Đúng như vậy, đi chơi và đi uống cà phê là rất là vui. Nhưng mà điều của Việt Nam mình thích nhất là chắc chắn là người Việt. Nếu mình muốn nói chuyện với đa số sẽ nói chuyện lại, họ muốn làm quen người nước ngoài và cũng là muốn giúp đỡ người nước ngoài khi họ qua đây để ở, muốn người nước ngoài có gia đình ở Việt Nam luôn. Đã có nhiều người Việt đã mời em lên nhà của họ để chơi với họ, điều ấy đã làm cho mình cảm thấy Việt Nam là như nhà của mình rồi. Em đang mặc một bộ quần áo truyền thống của Việt Nam đúng không? Dạ đúng rồi, bây giờ đang mặc áo dài và mình rất là thích mặc áo dài bởi vì có quần nhưng mà là vẫn còn có hình ảnh đẹp, nên là khi lên trường đi dạy là mình thường xuyên mặc áo dài, mặc dù không cần mặc nhưng mà mình thích mặc. Mình thường xuyên mặc áo dài. Có điều gì em không thích ở Việt Nam không? Có một điều thôi mình không thích ở Việt Nam, đó là giao thông. Giao thông ở Việt Nam là nguy hiểm lắm. Và không biết tại sao người Việt cũng chạy một kiểu là khi em chạy xe mình cảm thấy là mọi người đều suy nghĩ với một cách hơi ích kỷ, nên
và mình cảm thấy khó chịu với nó, với người ta thường xuyên. Là mặc dù là mình biết là nếu mình gặp người ta ở một quán hay ở nhà của họ thì người ta chắc chắn là sẽ tốt bụng với mình, nhưng mà là trên đường là không em thấy tốt bụng đâu, và thấy là hơi ích kỷ, nên là đó là hơi khó chịu. Mặc dù mình ở đây hơn 2 năm, mình vẫn còn thấy khó chịu với giao thông ở đây. Đúng rồi, người Việt lâu lâu cũng cảm thấy rất là khó chịu khi gặp những người chạy xe như vậy. Đúng rồi. Rồi, em có chia sẻ gì đối với những người nước ngoài muốn đến Việt Nam sống không? Nếu người nước ngoài muốn qua Việt Nam để sống thì lời khuyên của em là làm quen người Việt. Đó là quan trọng nhất. Nếu muốn có nhiều trải nghiệm ở Việt Nam thì là cần đi chơi hay có cuộc sống với nhiều bạn bè người Việt, bởi vì họ sẽ giới thiệu nước của mình với bạn, và mình có thể bắt đầu hiểu văn hóa sâu sắc hơn. Mình cũng có thể làm quen bằng tiếng Anh, nhưng mà nếu muốn ở đây lâu thì cần học tiếng Việt, và giống như là bắt đầu bằng là hỏi, là nhờ bạn của mình dạy một vài từ và một cấu trúc đơn giản thôi, để đi trên đường để thử nói. Ok, đó là lời khuyên dành cho những bạn muốn học tiếng Việt luôn, đúng không? Làm quen bạn bè và sau đó là học tiếng Việt. Rồi, câu hỏi cuối cùng. Rồi, nếu như em không ở Việt Nam nữa thì em sẽ nhớ điều gì nhất? Nếu em không ở Việt Nam thì chắc chắn em sẽ nhớ bạn bè của mình ở đây. Đó là điều quan trọng nhất với em, theo ý của em. Gì nữa? Gì nữa? Chắc là em sẽ nhớ là mọi thứ là rẻ. Ở đây là mọi thứ là đều rẻ, là có thể đi chơi thoải mái, là đi uống cà phê mỗi ngày là ok, là cũng có thể tìm thấy quán mà có giá rẻ là không sao, nhưng mà bên Mỹ là không có như vậy, là đắt đi ra là đi chơi, đi du lịch ở bên Mỹ là rất là đắt. Và mọi thứ về bệnh viện là cũng là đắt lắm, ở bên Mỹ là rất là đắt, nhưng mà ở đây là đỡ hơn một chút, nên là đó là điều mình sẽ nhớ, là mọi thứ là rẻ hơn. Em có lời chúc gì dành cho những bạn đang học tiếng Việt không? Dạ, mình chúc bạn có quyết tâm để cố gắng để học tiếng Việt, và chúc bạn là có tự tin để tập nói trên đường này, đừng ngại, vì chắc chắn là người Việt muốn người nước ngoài nói ngôn ngữ của họ, thì là chúc bạn có thể tìm một cách để học tiếng Việt. Mình cảm thấy vui để cho mình có một cuộc sống ở Việt Nam ý nghĩa hơn. Ok, cảm ơn em rất là nhiều. Dạ, cảm ơn chị nhiều. Chúc cho cuộc sống của em ở Việt Nam sẽ có nhiều kỷ niệm và ý nghĩa với bạn bè và người thân ở đây. Dạ, cảm ơn chị nha. Ok, chào mọi người. Chào mọi người.